Hân hạnh kính chào quý vị khán thính giả đài Việt Mỹ Television cho chúng ta trở lại với chương trình Thiền và Đời Sống. Mời quý vị cùng tôi thư giãn và bình thản qua ly cà phê và bình trà, chúng ta bước vào thế giới tâm linh. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục nói thêm chi tiết và đi sâu hơn đề tài mà chúng ta đã nói lần trước, những sức mạnh, những sự thật để cho chúng ta có sức mạnh thật sự để trong nhiều hơn trong thế giới tâm linh. Khi chúng ta nói chuyện tâm linh đây thì đại khái là nó là sức mạnh nội tâm, sức mạnh lý trí, sức mạnh thể xác. Tất cả những sức mạnh sẽ không có sức mạnh thì chúng ta không có sự thật, phải không quý vị? Thì khi chúng ta nói đến sự thật thì chúng ta nghĩ đến cái vấn đề, cái đề tài như 2-3 buổi lần trước. Chúng ta nói đến sự học, theo đuổi và trau dồi trong trường trần gian. Định nghĩa học thì tôi sẽ cố gắng phát biểu thêm, chúng ta sẽ mổ xẻ thêm trên tương lai. Nhưng trong cuộc hôm nay chúng ta sẽ cố gắng nhìn vào cái khía cạnh mà gọi là sự thật. Sự thật đó, ngoài cái vấn đề mà chúng ta làm cách nào để chúng ta thấy nó, thì đó là cả một đề tài, đó là vấn đề chánh yếu và mục đích của chúng ta. Nhưng thôi tạm nói về cái lĩnh vực sự thật đi. Tại vì sao? Nếu không có sự thật thì chúng ta không có tất cả, phải không quý vị? Sự thật, lần trước chúng ta nói về sự thật của người học sinh để mà học. Nếu mà đã học rồi thì phải qua cái tư cách về tâm tánh, về bản chất để mà học. Học chánh yếu đây là để mà lấy được sự thật. Và đồng thời người học sinh sẽ tối thiểu đạt nếu không có người thầy chân chính, người thầy có trình độ, người thầy sâu sắc, người thầy có lương tâm. Thì trong thế giới, trong trường trần gian của chúng ta, nó có hai vai trò luôn luôn vô cùng quan trọng, đó là người học sinh, người học trò và người thầy. Gần như tất cả mọi người chúng ta hiện tại, quá khứ và tương lai là người học sinh, là người học trò của trường trần gian, và đồng thời của chúng ta cũng là người thầy, người cha mẹ, người lãnh tụ hay là hướng dẫn trong trường trần gian này. Thành ra chúng ta sống liên tục từng giây phút một, chúng ta đóng cả hai cả hai trách nhiệm cho chính chúng ta là người học và là thầy. Với cái sức mà mình học được bao nhiêu thì cái khả năng mà dạy được bao nhiêu cho chính mình và cho những người khác, những người thân thương, cho xã hội và phục vụ là hoàn toàn tùy thuộc vào cái khả năng học, phải không quý vị? Thành ra nếu đã nói như vậy thì rõ ràng cái khả năng học, và tư cách học và phương pháp học là cái gì mà quan trọng hơn, phải không quý vị? Thì nếu chúng ta học là để gì? Thứ nhất là trong lĩnh vực, trong cuộc sống của chúng ta, nó có một cái vấn đề mà đi tìm sự thật. Tất cả những cái gì mà chúng ta muốn, chúng ta đạt, khó khăn, bệnh hoạn, này kia, bệnh tật, này kia, đau khổ, là chẳng qua là nó thiếu sự thật. Thì lần trước tôi có nói về những cái chữ, cái từ ngữ, vai trò trong cuộc sống mà nó luôn luôn nó đi chung và nó cần với nhau. Thì đó là đại cương là sơ lược như lần trước, vai trò của làm người. Và trong cái mẫu số chung của làm người đó, nó có chia ra, phát triển ra nhiều loại người: người con, người cha, người mẹ, người nam, người nữ, người đàn ông, người đàn bà, người mẹ, người chồng, người vợ, và bao nhiêu loại người khác, người thầy, hay là những người chỉ huy, những người lãnh tụ, những người chuyên gia sửa chữa này, cứu giúp cái kia, vân vân. Thì tất cả mọi vai trò nó có một cái điểm chung, đó là người. Thì quý vị thử nghĩ xem, nếu mà đã nói như vậy thì tất cả những vai trò, những liên hệ, những thành công và thất bại, những hữu hiệu, những hòa bình, bình an là ăn thua tùy thuộc vào cái vai trò thế nào là làm người, phải không quý vị? Thì trong dân gian người Việt Nam chúng ta thường chúng ta xài những cái chữ như là nhân cách, tư cách, bản tánh, người chân chính, người đạo đức.
Thì nói chung chung thì chúng ta nói là bất cứ một cái gì để mà gọi là trở thành một người xứng đáng, thì cái người xứng đáng đó là phải có thấy được sự thật. Thì quý vị thử nghĩ xem, trong cuộc sống của chúng ta xoay quần chung quanh nguyên từ ngày chúng ta sanh trưởng cho đến ngày hôm nay, và quá khứ, hiện tại và trên tương lai, nó là vấn đề gì là vấn đề khó? Vấn đề khó là không phải là sự thật. Vấn đề khó là những sự thật đó nó không phải là sự thật trọn vẹn mà chúng ta đinh ninh nó là sự thật. Nếu mà nó không phải là sự thật thì nó có nhiều dạng, tại sao nó không trở thành sự thật? Chẳng hạn như chúng ta nói là nó là một cái, vì những vai trò nói chung chung là nó phát xuất từ cái chữ gọi là giả hình, đúng không? Trá hình, giả dối, không thật, không đúng, không chân chính, không trọn vẹn. Đó là vấn đề thưa quý vị. Thành công hay thất bại của người học sinh là đạt được và xuyên qua và thấy rõ những cái đó. Cái thật ở trong cái tốt và cái xấu, cái hay và cái dở, cái cao và cái thấp, cái vui và cái buồn. Đó là vấn đề chúng ta khó khăn. Toàn người cuộc sống, đau khổ và sung sướng, thành công và thất bại, đó là vấn đề. Lần trước chúng ta nói cái đó là trên phương diện mà gọi là học. Thì nhưng mà chúng ta nói thường buổi hôm nay chúng ta chú trọng vào cái ý nghĩa thật của nó, chân chánh của nó. Dĩ nhiên hai cái thật, sự thật và chi tiết nó đi chung với nhau như lần trước đã nói. Thì quý vị thử nghĩ xem, nhìn xung quanh và suy nghĩ lại, cú xét lại trong cuộc sống của chúng ta hàng ngày, mỗi ngày và từ nhỏ cho đến lớn bây giờ, bao nhiêu những cái gì mà chúng ta nằm trong môi trường mà nó gọi là không thật, hay là giả dối, hay là đóng kịch, hay là giả vờ. TV, màn ảnh là những người đóng phim, là họ giả vờ, họ đóng kịch, phải không quý vị? Sách báo, sách vở, câu chuyện này, câu chuyện nọ, dù là lịch sử hay là chuyện hoang đường, nó cũng là những chuyện giả. Bao nhiêu những người buôn bán, kinh doanh, buôn bán, họ nói, họ thêm mắm, thêm muối, thêm đường thì cũng là một dạng gọi là không chân chính, không thật, và cũng là giả. Và bao nhiêu lĩnh vực khác nữa, ngay cả trong lĩnh vực mà trong môi trường từ chính trị, trong y khoa phục vụ, bao nhiêu lĩnh vực, công ăn việc làm, người luật sư, bao nhiêu lần mà chúng ta đã có nghĩ rằng một luật sư luôn luôn là nói thật, phải không quý vị? Và bao nhiêu những lĩnh vực, lãnh tụ khác trong chiến tranh, trong buôn bán. Úi cha, nếu mà kể tiếp nữa thì quý vị thấy rằng, thế thì chỗ nào là sự thật trọn vẹn, phải không quý vị? Thậm chí ngay trong gia đình hay là trong tâm của chúng ta, mỗi giây từng giây phút một, chúng ta sống trong một cái ao, một cái vũng lầy đầy bùn dơ, hay là nói chung là chúng ta sinh trưởng trong hang tối của lý trí, sự hiểu biết và minh triết, thì chúng ta sẽ bị mờ đi. Chúng ta sẽ lẫn lộn suốt cả một đời của chúng ta, lẫn lộn và hạn chế những cái gì mà cái thật và cái bóng. Đã bao nhiêu lần, ngay cả từng giây phút một, từ buổi sáng thức dậy chúng ta phải làm những cái, thức dậy chúng ta đi làm, chúng ta phải vào hãng, vào xưởng, chúng ta đóng một cái vai trò. Phần nào của chúng ta là hoàn toàn thật, sống thật cho chính ta, và phần nào là phần của ta, những gì hành động, cử chỉ và thái độ là diễn xuất. Thật sự phải tội nghiệp mà cho chính loài người của chúng ta mà nói. Chúng ta đó là những cái gì mà chúng ta biết là nó sai, nó dở, nó trái, mà chúng ta không thể nào mà cưỡng lại được, là chúng ta sống trong một cái tập thể. Tất cả mọi người đều diễn xuất vào, thấy không? Ra thái độ, va cách, va kiểu, va hành diễn xuất này, vai trò nọ, mọi người liên tục họ làm, họ qua lời ăn tiếng nói, qua hành động, qua tư cách, qua tâm tánh. Cái thật, cái giả riết trở thành cái thật một cách vô tư. Thành ra khi chúng ta nói chuyện đi sâu vào, nếu mà là người học sinh, người học trò của trường Trần Gian, mà chúng ta, nếu mục đích của chúng ta mà muốn tìm được cái thật, ôi cha ơi, cái đó cả là một vấn đề rất là khó. Khó hơn là khó, thưa quý vị. Cái khó cho những người tâm linh, những người tu, những người học đi nữa. Chúng ta khởi đầu là chúng ta có thể cố gắng tìm được cái thật trong chính mình.
để mà có thể phân biệt ra phần nào là thật, phần nào là chân chính, phần nào là giả. Qua lời ăn tiếng nói, qua lời dạy trong trường, thầy cô, cha mẹ, mọi người họ tiếp xúc, tiếp diễn hàng ngày một cách vô tư. Những cái gì mà họ nói không ai bắt bẻ họ, không ai chặn họ, không ai thách thức họ bằng những câu hỏi: ồ thiệt vậy hả? Anh có thể cắt nghĩa cho tôi nhiều hơn được không? Không. Trong xã hội này, hay là nhất là trong xã hội hiện tại của thời tạm gọi là văn minh, hay là trong lĩnh vực mà gọi là kinh doanh, hay là trong lĩnh vực tư bản, họ lại càng cấm đoán, họ rất kỵ để mà hỏi những câu hỏi mà thách thức, làm cho người ta phật lòng, hay là cảm thấy không, hay là chạm tự ái của người ta. Thì ra những cái câu hỏi để mà giúp nhau, để mà cứu xét lại càng hạn chế nữa. Thành ra chúng ta đóng vai trò lịch sự, không? Lịch sự tế nhị. Chúng ta là giả bộ lịch sự, giả bộ tế nhị lẫn nhau, thì chúng ta thật sự không tốt với nhau cả. Tại vì những cái hành động mà sự diễn tiến, sự tiếp xúc với nhau mà lịch sự giả dạng, mà là tế nhị giả dạng, tức là chúng ta đã cố tình và vô tình đã dối với chính mình và dối với người bạn mình, hay là người đồng hành và chung quanh cả. Ra riết những cái lịch sự và tế nhị đó, nó, hay là nhã nhặn đó, nó trở thành giả, mà nó trở thành thật luôn nữa, phải không quý vị? Nói lẫn quẩn như vậy đó thì chúng ta thấy, quý vị thấy không? Như trong kinh Hoa Sen, kinh Liên Hoa, nổi cái vấn đề mà gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Trong mũi đầm dơ mà một cái hoa sen nó vươn lên, nó vượt ra, mà tách ra khỏi những cái dơ, những cái bẩn, đó là cả một vấn đề. Thì đó là cái gì mà chúng ta nói là mới cái sơ sơ thôi. Cái vấn đề làm sao mà tồn tại được, mà sao riêng biệt giữa mình và những cái gì mình đang đứng, phải không quý vị? Mục tiêu chính yếu của tôi đưa lên cái đề tài này là nói là sao? Khi mà cái giả nó nhiều hơn, hay là cái thật là bao nhiêu mà chúng ta không biết lẫn lộn nó, thành ra tất cả những vai trò là làm một người như thế nào, là một người bạn như thế nào, một người thầy như thế nào, một người cha như thế nào, một người mẹ như thế nào, người chồng, người vợ. Quý vị thấy không? Cả một xã hội đây, tất cả những cái tên, những cái chữ đó nó liên hệ, nó cần lẫn nhau. Nếu mà đứa con mà muốn thành công thì phải có một người cha xứng đáng, phải không quý vị? Một người cha xứng đáng thì dĩ nhiên là ngụ ý là phải có một người mẹ. Thậm chí chúng ta lui lại đi, trước khi trở thành một người cha xứng đáng thì cá nhân của chúng ta phải là một người đàn ông xứng đáng. Thế thì một người đàn ông xứng đáng hay là một người xứng đáng thì nó là cái gì? Chúng ta không biết nó là cái gì. Chúng ta là một người đàn ông, một người nam hay một người nữ mà xứng đáng là tại vì nhờ cha mẹ của chúng ta. Nếu mà cha mẹ chân chính và xứng đáng và sáng suốt và có học thức và có kiến thức, hay là có môi trường lành lặn, nếu mà không vì chiến tranh hay là đầu độc, hay là nhồi sọ, hay là hủy độc, độc tố, thì mong rằng một trong những gia đình nào đó có kiến thức và có sự trong sạch và sự sáng suốt và sự cao thượng, sự đạo đức vân vân. Nhưng mà khổ nổi chúng ta không có cái đặc ơn đó, chúng ta không có cái cơ hội, chúng ta không may mắn đó. Nói chung chung, tạm nói là chúng ta là nạn nhân của thời cuộc hay là của chiến tranh. Nhưng mà đúng hơn, chúng ta là nạn nhân của sự u thối của chính mình, và chúng ta là nạn nhân của chính ta. Phải không quý vị? Nếu mà đi sâu và nhìn kỹ lại, chúng ta là nạn nhân của ai vậy? Chúng ta là nạn nhân của tất cả những cái gì mà gọi là trá hình. Trá hình một cách dù là cố tình hay là vô tình, một cách dửng dưng hay là một cách hờ, một cách thẳng thắn hay là một cách rụt rè, nhưng mà tất cả đều là trá hình. Như lần trước nói, chúng ta đã vô tình sống như chúng ta đang sống trên một sân khấu, một diễn đàn để mà làm kịch, đóng vai. Buổi sáng thì phải đóng vai như vậy, rồi giả bộ như cho được. Chúng ta bắt chước lẫn nhau, học vai, đúng rồi, thành ra không ai sống thật cả. Chúng ta sống thật, không sống thật như vậy, chúng ta trở về với vợ, với con, với chồng, với con, với gia đình mà chúng ta cũng đã trong những cái vai trò đó một cách vô tư nữa. Thành ra chúng ta có cái gì? Chúng ta sống trong một cái gì mà gần như mơ hồ. Nhưng chúng ta đinh ninh là chúng ta đi con đường đúng. Thế thì chúng ta lẫn quẩn như những người thất lạc trong rừng hoang, phải không quý vị? Hay là bấp bênh giữa con sông vĩ đại mênh mông để mà sống rồi cho đến khi mà kiệt sức quải rồi buông hơi rồi chết, phải không quý vị? Thật ra nếu mà chúng ta sống như vậy, cái chữ mà nói là sống để chờ chết,
nó còn tệ hơn là sống để chờ chết nữa. Tại vì nếu mà sống mà nằm đó mà ăn uống rồi chờ chết thì cũng là sướng rồi. Nhưng mà cái đây là nói là quằn quại tranh đấu là đốt bao nhiêu sức lực này, kìa, tiền bạc này, nội tâm để rồi chết. Thì chúng ta nghĩ lại coi, đó là một cái vấn đề nghĩ sâu hơn, nghĩ đáng buồn lắm quý vị. Nhưng mà người nào mà không có ý thức được cái buồn này thì họ không phải là người rồi, họ đã mất trí rồi. Mất trí cũng như bao nhiêu người mất trí khác. Họ làm mà họ đi vòng vòng trong rừng, hay là tiếp tục đi cho đến khi mà quải sức rồi ngã xuống chết, lạc trong sa mạc hay lạc trong rừng hay lạc lên bên ngoài biển cả. Wow, tôi suy nghĩ về cái đề tài này mà tôi cũng giật mình, tôi rất hoang mang, không biết người của chúng ta, toàn dân loài người hay là nói chung là người Việt Nam, bao nhiêu người lâm vào trong cảnh này một cách vô tư. Thế thì khi mà họ nói là tôi buồn, tôi trống vắng, tôi đau, tôi bệnh, tôi yếu, tôi cô đơn, thì chúng ta không có ngạc nhiên, phải không quý vị? Thật sự không ngạc nhiên. Tại vì tất cả những cái cuộc sống, những cái sinh hoạt của chúng ta nó nằm trong phạm vi đó, là tiếp tục tiếp diễn một cách thụ động, một cách hờ, một cách lơ là. Như mỗi ngày chúng ta thức dậy, chúng ta nói không có vấn đề gì cả, như cuộc sống đều tốt cả. Ông này sẽ diễn xuất này rồi nói kia, rồi thầy này thầy nọ, rồi cha mẹ, rồi không, ông sếp, ông chủ người kia họ nói, rồi qua la chúng ta gồng gượng, chúng ta làm cách nào để mà cho vui lòng nhau, rồi cuối tháng lãnh lương rồi đem về, rồi cũng cố gắng gồng gượng để mà vui vẻ với vợ chồng con cái cho qua ngày. Nhưng mà chúng ta lại hạn chế trong cái sự trò chuyện sâu, hiểu sâu và gần gũi với nhau. Thì đó là nói lên, chuyển qua một cái đề tài nói là tại sao bao nhiêu người trong xã hội này họ cảm thấy trống vắng, họ cảm thấy cô đơn, họ cảm thấy cách biệt. Như đề tài chúng ta nói, một khoảng cách biệt xa mênh mông vĩ đại, và yếu trong nội tâm và yếu lẫn cả bên ngoài. Chúng ta không có thắc mắc tại sao chúng ta không có chữ đoàn kết. Đoàn kết trong nội tâm đã không có rồi, chứ đừng nói chỉ đoàn kết trong gia đình, đừng nói chỉ là đoàn kết trong cơ sở, hay là trong xã hội quần chúng tập thể, hay là trong quốc gia. Cái chữ đoàn kết là một cái chữ chữ ảo tưởng, chữ xa vời vô cùng, phải không quý vị? Chữ đoàn kết, wow, cái chữ đó nói thì nghe hay, nhưng mà mấy ai thật sự nó đoạt được cái sự, ngoài cái chữ mà đoàn kết, nó gọi là sự tập trung tư tưởng, sự gần gũi với chính mình, hay là tự chủ. Nếu mà không có sự tự chủ của mỗi cá nhân, nhỏ trong tâm, trong cơ thể, trong lời ăn tiếng nói của mình, trong hơi thở, trong dòng máu, trong máu lưu và trong nhiệt độ, nếu mà không có được tự chủ đó, thì nếu mà nói về sử dụng cái sức của mình để mà hợp tác, để làm gì với người khác, cái đó còn xa vời. Đó là chưa nói những cái yếu tố mà nó gọi luôn luôn nó quấy rầy, nó chi phối và nó giải tán, nó phân chia mọi sự trong cuộc sống của chúng ta. Cái hư, cái dở, cái lẫn lộn. Chúng ta sống trong một cuộc sống điên đảo đó mà không ai nói lên cả, mà cũng không ai nhận thức cả, mà cũng không ai dè dặt nữa. Chúng ta giả bộ đóng vai, chúng ta bình thản, chúng ta quân bình, chúng ta có ý thức, chúng ta có chủ động hay là tự chủ. Đóng kịch hay thật, phải không quý vị? Chúng ta quả là những diễn viên rất là giỏi. Thậm chí rất là nhiều người nghĩ rằng bộ giáo dục của chúng ta thời nào để mà dạy cho những người học sinh, con em của chúng ta, để mà thấy được, ý thức được, hiểu thấu được chính mình là ai. Thấy không? Mình có cái gì mà mình không có cái gì, sức mạnh và sức yếu của chính mình. Cái thời giáo dục chân chính nó có lẽ đã, không biết có lẽ có hay không, nhưng mà nếu mà có thì tôi nghĩ rằng tới giờ phút này nó đã mất hết rồi. Mất hết rồi là tại sao? Ngay từ những cái trường mà mẫu giáo cho đến rồi tiểu học, rồi đến trung học, rồi đến đại học, nếu một người mà có ý thức, có chiều sâu hiểu rằng, thì cho quý vị sẽ thấy rằng một người thầy của tôi nói hơn 30 năm về trước, cả một hệ thống để mà dạy cho người ta, cho dân gian, cho học trò, để mà cách diễn xuất, giả bộ để mà đóng kịch. Tôi nghe mà tôi giật mình. Ông nói cái gì kỳ vậy? Giáo dục mà dạy cho người ta. Tiếng Mỹ ông ta xài cái chữ là acting workshop, cũng như là trường dạy kịch, trường đóng diễn, không, dạy diễn viên đóng kịch vậy. Wow, cái câu đó nghe thì sốc thật, nghe thì trội thiệt, nhưng mà nhìn kỹ lại thôi quý vị,
Nhưng mà mình nhìn kỹ lại thì quý vị sẽ thấy là nó là sự thật. Tôi có thể đưa ra cả chục, cả trăm dẫn chứng. Những vị nào mà chưa hiểu thì quý vị sẽ giật mình, thì chúng ta sẽ thấy là ôi cha, chúng ta đưa cho chúng ta, con em của chúng ta vào trường, tin tưởng nơi thầy giáo, nên hiệu trưởng và bao nhiêu người khác trong xã hội và quần chúng báo chí để mà dạy cho con chúng ta sáng suốt, nhưng mà té ra là dạy cho con chúng ta đóng kịch giả dạng. Những sự thật và sức mạnh cho tâm hồn, cho tâm linh, cho lý trí và cho sức khỏe. Thưa quý vị, tất cả đều là sự thật. Cá nhân của tôi, nghề của tôi và rất là nhiều người khác làm cái nghề cũng tương tự như tôi. Thí dụ như nói một người kiến trúc, thì lý do người ta trả cho một người kiến trúc đó đồng tiền xứng đáng, hay là một người viết code hay là viết program software, là tại vì những người đó học những cái gì là sự thật mà người khác không có điều kiện hay là không muốn hay không có khuynh hướng để học. Tất nhiên là việc làm của họ là để mà cung cấp sự thật, xây một cái nền tảng, một cái nhà nó kiên cố, hay là xây một cái mái, một cái xe hơi. Thì tương tự tôi cũng vậy thưa quý vị. Những người thầy như chúng tôi đây, để mà được trả tiền để mà học và để nói lên những cái gì là thật. Nếu những người như chúng tôi đây, mà những người giáo sư mà chẳng những không nói sự thật mà bóp méo sự thật, hay là nói chuyện hạn chế, thiếu sót sự thật, là kể như là nghề của những người chúng tôi là những người sẽ mất uy tín và sẽ bị phê bán, phê bình trầm trọng, phải không quý vị? Thành ra nếu mà tôi lỡ mà nói hết những sự thật như chúng ta vừa nói, sự thật là sự mất lòng, va chạm và làm buồn phiền người ta, nhưng mà thôi xin quý vị tha thứ cho tôi. Tại vì đó là nghề của tôi là người bán nước bọt. Đúng vậy, tôi là thầy giáo. Thầy giáo mình được trả lương để người ta nghe mình nói sự thật, dù sai dù đúng, dù thích hay không thích, dù tốt dù xấu, nhưng mà sự thật là sự thật thưa quý vị. Thì đó là nhiệm vụ của những người đi tìm tâm linh của chúng ta, sức mạnh tâm linh. Chúng ta đi tìm, chúng ta không đi muốn tìm những cái giả, những cái giả bộ, những cái hạn chế hay những cái thiếu sót, phải không quý vị? Thì đó là đề tài của trường Trần gian, sự thật của trong trường Trần gian của chúng ta. Sức mạnh nhiều hay ít, bền vững dài lâu hay không là ăn thua vào sự thật thưa quý vị. Trong Đạo Đức Kinh của Lão Tử thì nói là sự thật là lời đắng lời cay, sự thật là đắng cay. Cũng như tương tự như câu ca dao tục ngữ mình nói rồi là thuốc đắng giải tật vậy đó. Đúng vậy. Không phải là mất lòng. Mất lòng thì có lẽ thì như chúng ta đã nói rồi. Cái đề tài mà nói sự thật là làm mất lòng hay là chạm tự ái, thì đó là những người họ cái ego hay là cái tôi của họ hay là cái tự ái của họ nó mỏng manh quá. Cái tự tin của họ mỏng manh, thì đối với những người đó là ngoài vấn đề đi. Nhưng mà khi chúng ta đến với nhau trong thế giới tâm linh, mà nếu mà tôi đã được quý vị trả cho tôi cái đồng lương hay cái lệ phí để mà mưu sinh, thì bổn phận và trách nhiệm của tôi và các bạn của chúng ta ở đây trong thế giới tâm linh, chúng ta phải cố gắng tối đa, tận cùng mọi sức mọi cách, từng hơi thở để mà trình bày và vạch ra sự thật cho tất cả mọi người, phải không quý vị? Đường đi nước bước chúng ta rất là cần, rất là quan trọng. Thì tiếp tục, sự thật đó trong chúng ta những gì, nó có những gì? Cái sự thật đây, cái khổ trong sự thật là chúng ta đã tự trá hình, tự đóng kịch, đóng giả vờ mà chúng ta không biết là chúng ta giả vờ. Chúng ta không biết là chúng ta đang trá hình. Chúng ta mua một cái mặt hàng, hay chúng ta trình bày một cái mặt hàng, hay là nói một cái lời nói một cách vô tư. Ôi trời, đó là cái khổ trong cuộc sống của chúng ta. Đó là sự thật. Sự thật mà chúng ta cần phải thấy được nó, phải dè dặt được nó, phải ngộ, phải đạt. Phải dè dặt từng giây phút một, từ lời ăn tiếng nói, từ chữ, từ cái chia sẻ. Những gì mà tôi nói với quý vị đây, thì trong bao nhiêu lời của tôi nói, nó có bao nhiêu sự thật trong đó, và có bao nhiêu sự thiếu sót và hạn chế của nó. Có chứ, thưa quý vị. Nếu tôi nói là tất cả những gì tôi nói là hoàn toàn trọn vẹn, là tôi mâu thuẫn chính mình, là tôi líu láo, phải không quý vị? Là tôi nói thật nhưng mà tôi không thật, thì tôi mâu thuẫn chính tôi. Thì đó là quý vị mà chúng ta không muốn chuyện đó.
Thì trở lại những cái vai trò trong cuộc sống, vai trò của những người học trò. Người học trò trong thế giới trần gian này hay là trong tâm linh thì tìm sức mạnh, chúng ta sẽ không bao giờ đạt được những cái gì chúng ta muốn. Đó là chỉ vì là chúng ta mơ hồ, mong muốn, mơ tưởng thôi. Tại vì nếu không có được một người thầy hay là một người đã đạt hay hiểu thấu để mà khởi trương hay là dẫn đường hay là chỉ bày cho chúng ta, thì chúng ta sẽ rất là khó khăn, rất là khổ, rất là cực nhọc. Cực nhọc là trên phương diện cũng như là một người thợ máy, mà chúng ta hay xài cái chữ là thợ mò. Tháo một cái máy computer ra hay là tháo một cái xe ra, chưa có học một cái khoa bản căn bản nào cả. Người ta tháo cái này tháo kia rồi tháo một hồi, rồi không biết cái nào đúng, cái nào sai, cái nào tốt, cái nào hư, rồi lúc ráp lại cũng không biết ráp. Phải không quý vị? Quý vị có nhớ những người, chúng ta là một vài nạn nhân của những người thợ mò đó, phải không quý vị? Thì thợ mò đây là thợ mò đó, nó nằm trong đủ dạng, trong đủ nghề trong cuộc sống của chúng ta. Từ thợ máy y khoa cho đến máy điện tử, rồi sửa nhà cửa, rồi chữa bệnh cũng vậy đó. Đa số là học căn bản thì không biết bao nhiêu, nhưng mà sửa mò là nhiều hơn. Mà cái mò của họ, trong khi mà họ mò họ rất là khéo, họ đóng kịch, họ dã dàng, họ đóng kịch với vai trò rất là tự tin, rất là bình tĩnh, rất là không, chín chắn. Thành ra cái đóng kịch của họ đã che giấu được những người thường, của những người thường dân của chúng ta không thấy được, không có nhìn xuyên qua được. Thì đó là một cái trách nhiệm của chúng ta là những người học trò của trần gian, chúng ta phải nhìn xuyên qua nó. Thì đó là một cái khắc phục của gọi là con mắt, nhãn quan của cơ thể và nhãn quan của lý trí. Chứ chúng ta không có thấy được, nhìn xuyên qua những cái gì mà cái giả dạng, những cái đóng kịch, những cái trá hình đó, và chúng ta không nghe được những cái lý lẽ trá hình giả dạng đó, bịp bợm đó, hay là lừa bịp gài lừa dối đó, là chúng ta khổ. Chúng ta vướng vào, chúng ta trở thành nạn nhân của cái trò lừa và trò trá hình, phải không quý vị? Không phải là bởi những người đó, nhưng mà bởi chính ta. Trong lời ăn tiếng nói chúng ta về với vợ con, với người thân thương, với bạn bè, với vợ chồng, mà nếu mà chúng ta đã nói những câu trá hình, dối hay là mâu thuẫn mà vô tình, thì đó là chúng ta đã sống trong cái khổ và cái khó khăn. Rồi con cái chúng ta nó sẽ bắt chước những cái trá hình, những cái dối trá, những cái gọi là tráo tánh, xảo tánh như như cha mẹ của chúng nó. Ôi cha ơi, nói đến đây thì phải là một điều cho tất cả mọi người, chúng ta là cha mẹ hay là ông bà hay là thầy cô, chúng ta phải giật mình, phải dè dặt lại, khựng lại nói. Nếu mà chúng ta không khựng lại thì chúng ta không phải là người trách nhiệm, thưa quý vị. Nếu mà nói về chuyện tâm linh cũng vậy đó. Nếu mà chúng ta có trách nhiệm với những người ngoài đời hay ngoài xã hội, hay là trách nhiệm của chúng ta tâm linh, chúng ta phải, đây là những lúc chúng ta cần phải bình thản, nhưng mà phải dè dặt, phải khựng lại, phải chậm lại, suy xét lại. Thì đó là nhiệm vụ của tôi và những người thầy khác tương tự. Chúng tôi được trả đồng lương hay là để mà tư vấn hay dẫn đường, để mà chỉ bày ra, thưa bạn, thưa ông bà, đây là những vấn đề của ông bà và anh chị cần phải dè dặt, phải cứu xét trở lại, phải thận trọng lại. Nó có một cái vấn đề tệ nạn trạng trong xã hội. Cái tệ trạng mà chúng ta nói là dù là đàn ông hay đàn bà, hay dù nam hay nữ, cái khó khăn trầm trọng trong cuộc sống là những người đó rất sợ, không dám nói chuyện với những người, chẳng những người đồng phái, chứ đừng nói chi là người khác phái. Đó là một cái sợ, một cái rụt rè vô hình của những đứa con là người nam, là không dám nói chuyện với loại khác phái là người nữ một cách mạnh dạn, một cách thật tình, một cách chân chính, một cách thật thà. Là tại sao vậy thưa quý vị? Hay là người nữ cũng vậy nữa. Là tại vì những đứa con đó của chúng ta nó trưởng thành trong xã hội hay là một gia đình, khi mà nó thấy hai người cha mẹ của nó, đó là hai nguồn thầy giáo, thầy cô của nó, khởi đầu và khởi trương và mãnh liệt nhất của cuộc đời của mỗi người. Khi mà thấy hai người cha mẹ đó họ không nói lẫn nhau, nó không nói chuyện sâu sắc, không nói chuyện tình cảm, không nói chuyện chân thật lẫn nhau, thì dĩ nhiên thì làm sao chúng ta có thể mong được là đứa con của chúng ta, dù là nam hay nữ, để mà ra đời, để mà có thể nói chuyện đối thoại hay là thông thoại với một người khác phái của nó, phải không quý vị?
Tôi mới đưa lên một cái đề tài nó nói lên những tình trạng tâm bệnh trầm trọng và sự chia cách và cách biệt và cô đơn và cô lập của những người trong xã hội của chúng ta, thưa quý vị. Đây là một đề tài mà chúng ta có thể nói rất là nhiều buổi, hay là chúng ta gặp nhau phải trực tiếp. Tôi không có đủ điều kiện để mà nói đi sâu vào cái chi tiết, những gọi là cá nhân trong cái màn hình của đài truyền hình hay là internet như vậy. Thì đó là một cái vấn đề tôi chỉ có đủ điều kiện để mà nói về cái tổng quát toàn diện thôi. Mỗi cá nhân nào mà muốn nghe hay là muốn phân giải những cá nhân, trường hợp chi tiết, đích thân cá nhân thì chúng ta phải gặp nhau, gặp tôi trực tiếp, thì tôi có thể giúp quý vị để mà mổ xẻ và giải quyết mà hiểu thấu hơn cái vấn đề đó. Nhưng mà trở lại cái đề tài là chúng ta đặt câu hỏi là tại sao tôi sợ, tôi rụt rè, tôi không dám nói chuyện với phụ nữ. Chung thời trẻ những người nam là không biết cua đào, không biết làm sao làm cho cô đó kết mình hay là thích mình, rụt rè. Nói chuyện thao thao bất tuyệt với lại người khác thì không sao, nói chuyện với người nam mà đồng tính thì không sao, mà khi mà gặp phụ nữ mà đẹp quá thì tự nhiên mình khóc. Nói chuyện một cách nôm na như vậy là rụt rè, là coi như là gần như cứng họng. Đó là mới nói một cái thí dụ nhỏ thôi, thưa quý vị. Nói chuyện trong chính mình đây, giữa nam và nữ, trong cá nhân, trong tâm linh của mình đây là cả một vấn đề rồi. Nếu mà không có đạt được cái đó thì đừng nói chi là kết tụ thành những và sanh sôi nảy nở để mà sinh đẻ ra những cái tư tưởng mới và những tư tưởng mới và đùm bọc được cho chính mình. Tôi mượn những cái thí dụ như ngoài cuộc sống và xã hội là đồng ý nó có cái tệ trạng của nó, nhưng mà cái tệ trạng sâu hơn nó phát xuất từ trong nội tâm của chúng ta. Bao nhiêu sự chia cách, bao nhiêu sự phân chia đối nghịch của nam và nữ và những đứa con trong tâm hồn, trong tâm linh của chúng ta, đó là vấn đề, thưa quý vị. Nếu mà nói như vậy thì mới gọi là xứng đáng của cái đề tài mà chúng ta gọi là sức mạnh của lý trí và tư tưởng, của tâm hồn và tâm linh. Bao nhiêu người con của thời đại hiện tại, một cái bệnh mà gọi là trầm trọng, mà nó phát triển một cách không có thể kiềm chế được, đó là cái bệnh đồng tính. Đồng tính là tại sao? Dù là họ bao nhiêu y khoa, bác sĩ hay là bộ giáo dục hay là tâm lý gia nào nói quý vị như thế nào thì tôi không biết. Tôi có biết, có khái niệm, nhưng mà những gì quý vị trực tiếp đã nghe thì dĩ nhiên là tôi không biết. Nhưng mà tôi thưa với quý vị như vậy, tôi và những giới thầy bạn trong lĩnh vực giáo dục và triết học và tâm lý chỉ nói một câu thôi. Nếu một người đồng tính đó, hỏi họ một câu thôi: tại sao, cái gì mà bạn quá sợ khi bạn nói chuyện với là những người là khác phái với bạn? Như một người nam, người đồng tính nam, dù họ nói với chính họ như thế nào đi nữa là có vẻ hay để mà biện chứng cho những cái gì hành động và cuộc sống của họ, đó là chuyện của hắn. Nhưng mà nếu mà họ gặp đụng chuyện một người chỉ hỏi một câu hỏi thôi: tại sao bạn có cái sự sợ, có gì mà nghịch lý, nó đối chọi trong tâm của bạn mà bạn không nói chuyện với người khác phái, phải không quý vị? Nó quan trọng chứ. Dù bất cứ biện luận, xảo luận hay là ngụy biện nào, một cá nhân dù nam hay nữ, để mà binh vực cho cái hành động cử chỉ cuộc sống của mình, cái đó là phạm vi hạn chế. Tại vì họ nói chưa có gặp gọi là đối thủ trên phương diện mà lý lẽ, thành ra nhiều khi họ có thể thắng lý qua cái xảo luận hay là biện luận tương tự như một người luật sư tài vậy đó, thưa quý vị. Đó là cái gì mà con em của chúng ta học trong trường những cái lý lẽ mà chung mà mà chúng ta gọi là những cái lý vặt, không? Cãi lộn với nhau như con nít. Đó là chưa gặp những người lớn thôi, nhưng mà chín chắn, cứng lý thôi. Nhưng mà đó là một cái vấn đề mà chúng ta nói là tại sao trong mỗi cá nhân của chúng ta không có thông thoại, nói chuyện với chính mình và nói chuyện với người trong gia đình của mình, như người cha hay người mẹ hay khác phái. Thì như tôi mới vừa nói, thưa quý vị, làm sao con của chúng ta nó có thể mạnh dạn mà nói chuyện với một cách chững chạc, trưởng thành với một người, như đứa con trai, làm sao nó nói chuyện với một người con gái chững chạc được, nếu cả một cuộc đời của nó hay là trong những giai đoạn 5 năm, 10 năm đầu mà nó chỉ chứng kiến cái sự hạn chế, không? Lạc lẽo nói chuyện giữa cha và mẹ của chính mình. Đúng vậy. Trong cái giới xã hội về chữa bệnh về tâm lý hay là tâm bệnh, về tại sao con mình nó có những cái tình trạng
hạn chế hay là cô lập hay là biệt lập thì chúng ta đã biết rồi. Nó rất là đơn giản. Cái khổ đây, cái khổ mà như chúng ta nói là sự thật của trong sự thật. Sự thật trong sự thật và cái thời cuộc. Thời cuộc là gì? Là những cha mẹ không có muốn bất cứ người nào hay là người ngoài thấy được là mình sai, là mình hạn chế, là mình có những cái chiến tranh mà mình có không hạn chế ở trong gia đình giữa chồng với vợ, sau cái bức tường đó, sau cái cửa đó, không muốn ai biết cả, mà dù tốt dù xấu dù hay gì thôi. Tại sao họ làm như vậy? Tại vì họ làm như vậy thì thôi, tạm tôn trọng cái sự cá nhân riêng biệt của họ, nhưng mà cái khổ đây nó ảnh hưởng đứa con của họ, cả một sự phát triển, mà cả một sự hạnh phúc, cả một sự tiến triển học hành về tư tưởng và tâm lý, tâm linh, trí tuệ, và những cái thế hệ kế tiếp và kế tiếp nữa. Họ đây là không phải là lên án những người cha mẹ đó, nhiều khi họ làm trong một sự vô tình. Thưa quý vị, như chúng ta đã nói rồi, chúng ta vô tình làm cái sai, tự dối, tự giả chính mình và tự biện luận cho chính cái sai mình, thành nó tiếp diễn nó có cái sự kết quả, hậu quả trầm trọng cho con cháu, chẳng những cho tâm hồn tâm linh của chính mình và cho con cháu, đứa con của mình và những kế tiếp nữa. Đừng có thắc mắc là tại sao có những đứa con nó bị đứt gân máu, được đứt không mạch máu trong đầu, nó chết 10 mấy, 20 mấy, 30 mấy, 40 mấy. Đó là tại vì nó đẻ trong một môi trường với một cha mẹ đối chọi lẫn nhau, khắc nghiệt lẫn nhau, và không bao giờ đưa đến sự ôn hòa qua lời ăn tiếng nói, qua lời lẽ, qua sự tâm tình, qua sự thật. Thành ra đứa con nó lớn lên như một người tốt tại hơn, mặc dù là có cha mẹ, nhưng mà những đứa con đó của chúng ta rất là khổ sở trong nội tâm, khổ sở còn hơn là những đứa con mà mồ côi. Thà là mồ côi không phải chứng kiến cha với mẹ mình, đó là hai nguồn tình thương nó đánh lộn với nhau, nó nghịch với nhau, nó hỗn lẫn nhau, nó trái ngược, nó hành hạ, nó bạc đãi lẫn nhau. Thà là một đứa con mồ côi còn hơn là có cha mẹ, hai người ngôi khối tình thương, mà chính hai khối tình thương họ làm như vậy với nhau thì thôi con của chúng ta chết được, phải không quý vị? Thì đừng có thắc mắc là tại sao chính những đứa con đó là rất là nhiều người trong chúng ta đây, trong cuộc sống trong một xã hội trưởng thành mà chứng kiến trong những bao nhiêu trận, bao nhiêu sự kiện của cha mẹ bạc đãi và không vô tư cách với nhau, vô nhân đạo lẫn nhau, vô tư. Nên chúng ta lấy những cái vô tư đó nó trở thành sự thật đó, và chúng ta áp dụng vào cuộc sống. Chúng ta gọi đó là cách thương nhau, cách xử sự lẫn nhau, cách tế nhị cho nhau, cách lịch sự cho nhau, cách nhã nhặn cho nhau. Ô cha ơi, thành cứ thế thì con vi khuẩn và con bệnh, tâm bệnh nó tiếp tục diễn tiến và nó phát triển, nó bành trướng từ nơi này qua nơi nọ, từ thế hệ này qua thế hệ nọ, khắp dân gian, khắp xã hội, phải không quý vị? Thì đó là sự thật mà tôi đã được quý vị và đài trả tiền cho tôi để mà nói lên sự thật cho quý vị. Một sự thật mà chúng ta không muốn nghe, sự thật nó là mất lòng. Nhưng chúng ta cần những sự thật đó và nhiều thêm những sự thật, những chi tiết nữa để mà hồi phục cho chính ta những gì mà chúng ta quý giá trong tâm, rồi hồi phục những đứa con của chúng ta trong gia đình, trong thân thương, đó là cha mẹ, ông bà vân vân, thân thương, những người kề chúng ta cần những sự thật đó. Nếu mà chúng ta tiếp tục phủ nhận những sự thật đó hay là bạc đãi những sự thật đó, là chúng ta tự chết, tự giết chính mình, tự hủy diệt chính mình. Thành ra chúng ta lại càng mâu thuẫn trong mâu thuẫn. Chúng ta nói đây là tôi tranh đấu làm ăn buôn bán dành dụm, trả tiền đồng ăn, đem đồng lương về để mà chúng ta cùng sống, chúng ta cùng vui, chúng ta cùng hạnh phúc. Nhưng nếu mà chúng ta chỉ nói như vậy mà chúng ta không đi sâu hơn về cái nội tâm, về những cái lý trí, những cái hành động, cử chỉ và thái độ, lời nói, tư tưởng, là chúng ta đã tự hạn chế chính mình và tự giết chính mình, tự dèm, tự mâu thuẫn. Tự mâu thuẫn đó chỉ là cũng chưa đủ để nói lên những cái gì mà mâu thuẫn đây một cách là vô tư, chứ không phải là cố tình nữa. Còn cái gì khổ hơn, phải không quý vị? Người đời khi chúng ta nói suffering là từ đau khổ trong những cái gì mà chính mình mà cũng không thấy được, mà nó truyền, nó tiếp diễn từ trong thế hệ trước, bao nhiêu thế hệ trước đó, và nó biên trong những lịch sử, rồi đến cha mẹ chúng ta, rồi đến chính ta, rồi đến con cháu của chúng ta và con cháu của chúng nó.
Đó là nói về chuyện của người ngoài đời và trong trường trần gian. Nhưng mà nó lấy hết tất cả những cái trần gian đó nhìn vào trong tâm linh, trong tâm tư của chúng ta, đó là một trần gian. Nó một thế hệ có thể là thế hệ đầu tiên, thế hệ ưu tiên nhất. Thế thì chúng ta sẽ trầm tĩnh và bình thản và tự hỏi cho chính mình trong cuộc sống của chúng ta. Cuộc sống, những sinh hoạt nào, những chú ý nào, những cái ưu tiên nào nó quan trọng nhất và cần thiết nhất và lo nhất và để mà chăm sóc nhất. Dĩ nhiên ngoài cái vấn đề cái đồng lương, miếng cơm ăn áo. Mặc dù rất là nhiều người nghĩ rằng cuộc sống của họ khó khăn, gia đình đổ vỡ là vì tiền. Và họ tiếp diễn nói với nhau những cái câu đó, rồi học lẫn nhau, rồi mách lẫn nhau, cũng như là những cái câu chân chính sự thật, đúng không? Chân lý như vậy. Nhưng mà những cái câu đó là hoàn toàn sai lầm và hạn chế. Bao nhiêu trong cuộc sống của chúng ta, bao nhiêu sự buồn, đau khổ, đối chọi, cãi lộn, ly dị, bệnh tật, không phải là vì vấn đề tiền, không phải là vì thiếu tiền. Thậm chí việc làm của tôi nói chuyện với bao nhiêu những người thân chủ của tôi, những người ở trong viện hồi phục và trong nhà thương, thì những người đó rất là giàu, thưa quý vị. Họ không có hạn chế về tài chính. Và bao nhiêu thân chủ khác, và từ đàn ông hay đàn bà, người chồng, người vợ, những người họ rất là thành công trên phương diện tài chính. Thậm chí họ giàu mấy trăm lần nhiều hơn tôi nữa. Nói như vậy thì quý vị biết là tôi đã nghèo đến cỡ nào rồi. Có thể là tôi giàu trên khía cạnh khác. Đúng vậy, tôi giàu trên khía cạnh khác. Nhưng mà những người đó họ giàu trên phương diện tiền, tài chính. Nhưng mà họ rất nghèo. Nghèo trên phương diện tình cảm, trên phương diện sức khỏe, và trên phương diện tư cách và tâm linh, niềm vui trong tâm tư của họ. Như mấy lần trước chúng ta nói, nó có 4 loại giàu mà chúng ta hay quên. Mà chúng ta nghĩ là nếu mà giàu tiền thì chúng ta có thể bù đắp lại để mà giải quyết những cái khía cạnh khác. Không quý vị. Giàu tiền thì để mà giải đáp cho những cái gì mà nó có thể chữa được và sửa được qua đồng tiền. Ví dụ hạn như mướn người này, mướn người nọ. Những cái gì mà thật trực tiếp là liên hệ với đồng tiền, của cải. Nhưng mà chúng ta đừng có bao giờ sai lầm. Và chúng ta nghĩ rằng chúng ta giàu tình cảm, và chúng ta giàu bạn bè, mà chúng ta có thể lấy tiền mà chúng ta có thể trao đổi và mua được đó. Thì đây là một sự thật nữa. Sự thật mà rất là nhiều người trong chúng ta không muốn thấy đó. Muốn dửng dưng là muốn cương quyết, là mình gọi là mình cứng đầu. Không? Lập trường là không, tiền là tất cả, tiền là mua tiên. Như bao nhiêu người đã nói những cái câu đó trong xã hội. Những người đó là những người thầy sai lầm và mâu thuẫn, mà họ đã nói với một cái tư cách rất là thuyết phục và xuất sắc và có thể tự tin từ chúng ta. Và nó làm bao nhiêu người học trò trong trần gian này đã bị hướng và đi sai lệch bởi nó. Thưa quý vị, thời gian của chúng ta tạm ngưng hết ngày hôm nay. Thành thật cảm ơn quý vị và Đài Việt Mỹ Television cho chúng ta cơ hội để mà chia sẻ những lời thật sự và có ý nghĩa trong cuộc sống. Chúc quý vị luôn bình an.